Xin chào các bạn. Ở video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tạo khung bản vẽ tiêu chuẩn trên SolidWorks. Khung sẽ có hình dạng như thế này. Đầu tiên thì các bạn vào New, Drawing, chọn cái A4, mình tạo sẵn 297210. Ok. Bạn tắt cái này đi, ấn chuột phải vào Edit Shift Format để chỉnh sửa cái khung bản vẽ. Chọn ở điểm này. Nhớ fit nó lại. Khi fit lại là cái cạnh sẽ thành màu đen, tức là đã cố định. Không. Đưa ra đến giải thông tin. Tiếp theo là đi. Cảnh màu xanh tức là mình chưa cố định nó chuẩn. Annotation. Nốt. Thiết kế. Copy qua những ổ khác. Duyệt. Đây là tên người thiết kế. Nhận phần đi. Tên nổi tiếng. Duyệt chỗ này đã lên.
Phiên bản vẽ. Liệu tờ rồi không một. Xong các bạn chỉ cần lưu lại và nhớ các bước lưu lại là vào file, ra về sheet format, bạn lưu tên A4 ví dụ. Ok. Rồi, bạn cần lưu lại. Giờ bạn vào để lấy sử dụng, bạn chọn ví dụ. Ok, và bạn sử dụng, bạn muốn sửa cái này chỉ cần xác nhận vào sửa cái này là được. Ở dưới video mình có lưu các file format mình đã tạo, các bạn có thể download và đưa thẳng vào đường link, copy vào đường link này và có thể sử dụng. Xin chào các bạn, chúc các bạn học tốt.